Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng các bạn quay lại với YouTube của Kiến thức mỗi ngày. Đội ngũ của chúng tôi luôn cố gắng đưa đến các bạn những thông tin bổ ích và chính xác nhất. Trong video kỳ này, chúng ta cùng tìm hiểu về các loại phương tiện công cộng rất quen thuộc với mọi người. Đó là những chiếc xe buýt các bạn nhé. Để chạy bong bon trên đường phố như chúng ta nhìn thấy, trước đó những chiếc xe buýt đã được sản xuất và vận chuyển như thế nào? Các bạn hãy đón xem chi tiết trong video này nhé. Xe buýt là loại phương tiện như thế nào? Xe buýt là phương tiện giao thông công cộng chủ yếu tại Hà Nội, với tổng cộng hơn 100 tuyến được vận hành bởi Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transeco cùng với một số công ty tư nhân khác. Các tuyến xe buýt có độ phân bố phủ khắp khu vực trung tâm Hà Nội, đồng thời kết nối với các huyện ngoại thành cũng như các tỉnh kế cận. Những chiếc xe buýt đầu tiên của nước Việt Nam sau Thế chiến thứ nhất vào khoảng những năm 1919-1920 có 4 chiếc xe buýt hãng LM Mỹ lần đầu xuất hiện tại Hà Nội. Nơi đón trả khách là bến cột đồng hồ gần ga Long Biên. Không biết chủ xe là ai, chỉ biết những người lái xe là lính thợ Việt Nam đi lính cho Pháp trong chiến tranh thế giới lần thứ nhất và có bằng lái do chính phủ Pháp cấp. Xí nghiệp xe buýt hình thành như thế nào? Năm 2015, 5 công ty sản xuất xe buýt Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải hành khách Nam Hà Nội, công ty xe du lịch Hà Nội, công ty cổ phần sản xuất xe điện Hà Nội và công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Buýt Hà Tây hợp nhất thành công ty vận tải và dịch vụ công cộng Hà Nội. Năm 2004, Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transeco được thành lập trên cơ sở công ty vận tải và dịch vụ công cộng Hà Nội. Transeco nhanh chóng phát triển trở thành công ty dẫn đầu về dịch vụ xe buýt tại Hà Nội. Đến năm 2018, Hà Nội đã có 112 tuyến xe buýt, bao gồm 92 tuyến buýt trợ giá, 20 tuyến buýt không trợ giá, bao phủ 30 trên 30 quận huyện thị xã. Lợi ích khi đi xe buýt: 1. Tiết kiệm chi phí. Nếu như sử dụng các phương tiện cá nhân như xe máy, ô tô, bạn phải tốn nhiều chi phí xăng dầu, bãi đỗ xe, sửa chữa. Trong khi đó các tuyến buýt trợ giá của nhà nước, bạn chỉ tốn 7.000 một lượt và 200.000 đồng một tháng dành cho đối tượng bình thường và 100.000 đồng một tháng dành cho các đối tượng ưu tiên. 2. Hạn chế căng thẳng khi phải tự điều khiển xe. Sau những giờ học và làm việc căng thẳng, việc phải ngồi trên xe để tự điều khiển sẽ khiến bạn căng thẳng và gây stress. Tại sao bạn không lựa chọn việc đi xe buýt để giúp bạn có thể có thời gian thư giãn đầu óc, ngồi trên xe để cảm nhận được nhịp sống hối hả xung quanh mà không cần phải bận tâm đến những thứ xung quanh? Nếu bạn là người thích kiểu ảnh độc lạ thì xe buýt là địa điểm chụp ảnh cưới. Đà Nẵng được nhiều cặp đôi muốn album ảnh cưới của mình thật thú vị và lạ. 3. Bảo vệ môi trường. Hiện nay vấn đề môi trường và giải quyết ô nhiễm môi trường là một vấn đề cấp bách của các thế giới và Việt Nam của chúng ta cũng nằm trong số đó. Lượng xe máy khổng lồ hiện nay đang trở thành những đống rác thải công nghiệp làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống. Theo báo cáo của Hiện trạng môi trường gần đây, khoảng 70-90% tổng lượng khí thải đô thị tại các thành phố lớn là những nguyên nhân khác nhau về các bệnh về đường hô hấp, ung thư. Trong đó, lượng khí thải của xe máy chiếm tỷ lệ cao nhất. Việc đi xe buýt đồng nghĩa với việc chính bạn đã góp phần giúp giảm thiểu khói bụi trong không khí, đồng thời chính chúng ta cũng sẽ tránh được các tác động xấu từ khói bụi và ô nhiễm của môi trường lên sức khỏe. 4. Hạn chế được các tác động thời tiết bên ngoài. Việc sử dụng xe máy tiện lợi hơn và tiết kiệm được thời gian, nhưng lúc nào cũng phải kè một bộ quần áo mưa hoặc một chiếc áo nắng đùm xùm hay thủ sẵn vào vài cái khẩu trang trong cốp. Với hệ thống tiện nghi trên xe của xe buýt giúp bạn tránh được những tác động từ thời tiết bên ngoài như mưa, bụi, vũng nước bẩn vào mùa mưa hay nắng nóng vào mùa hè. Bạn hoàn toàn được bảo vệ bởi màn hình kính trong suốt. Dĩ nhiên là bạn chẳng cần phải vội vàng vượt cơn mưa, khéo léo tránh những nước bắn bẩn hoặc trùm kín bản thân như ninja bằng bộ chống nắng rườm rà như trước nữa. 5. An toàn cho chính bản thân.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tai nạn giao thông đối với những người đi xe máy chiếm hơn 70% số tai nạn giao thông đường bộ. Các nghiên cứu cũng cho thấy các phương tiện giao thông, người đi xe máy chịu tác động của ô nhiễm không khí nặng nhất và ít ảnh hưởng nhất là xe buýt. Xe buýt được coi là một trong những phương tiện giao thông an toàn hàng đầu. 6. Giảm ùn tắc giao thông. Bùng nổ xe cá nhân, hạ tầng đô thị quá tải, kẹt xe liên miên là những vấn đề phổ biến của các đô thị lớn, nơi có tốc độ đô thị hóa và phát triển kinh tế cao. Ùn tắc giao thông mang lại những hậu quả và hệ lụy cho đời sống đô thị. Thứ nhất là thiệt hại do lãng phí thời gian và nhiên liệu. Thứ hai, ảnh hưởng tới chính cá nhân và gia đình của người dân. Trong nhiều chiến lược và giải pháp đấu tranh với nạn ùn tắc giao thông, việc sử dụng phương tiện giao thông công cộng như xe buýt, hạn chế các phương tiện giao thông cá nhân được coi là lựa chọn hàng đầu do tính ưu việt nổi bật. 7. Có nhiều thời gian trò chuyện cùng bạn bè hơn. Nhược điểm của xe buýt là chậm hơn so với phương tiện cá nhân bởi nó phải đi theo những tuyến đường cố định. Nhưng đó cũng là cơ hội để bạn kéo dài câu chuyện với bạn bè của mình. Đi xe máy dĩ nhiên là vẫn làm được điều này, nhưng nó không hề an toàn cho người cầm lái bởi họ bị phân tán sự tập trung khi phải lắng nghe và trả lời những câu hỏi của bạn. Điều quan trọng và đơn giản nhất là bạn có thể di chuyển đến bất cứ nơi nào bạn muốn mà chẳng phải lo nghĩ về các vấn đề cảnh sát giao thông bằng kiểm tra bằng lái hay tích còi với những nỗi không mong muốn. Thời gian xe buýt nằm trong những cơ hội tuyệt vời giúp bạn có thể dễ dàng tiếp xúc và trò chuyện với mọi người. Trong những năm qua, xe buýt Hà Nội đã có những bước phát triển cả về số lượng và chất lượng dịch vụ. Tuy nhiên, do hệ thống hạ tầng phục vụ xe buýt vẫn còn nhiều hạn chế nên chưa thể phát huy hết những ưu điểm của xe buýt. Hơn nữa, nhiều phản ứng tiêu cực của mọi người với xe buýt. Những hạn chế của xe buýt: 1. Trộm cắp móc túi. 2. Chờ lâu. 3. Mặt bằng đường xá còn nhiều hạn chế, phương tiện cá nhân đông, ý thức của người dân tham gia giao thông kém, gây khó khăn cho lái xe buýt. 4. Các điểm đỗ xe buýt sát làn đường xe máy, xe đạp khiến xe buýt hay phải tạt đầu các phương tiện khác, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. 5. Do áp lực công việc đường tắc, chậm giờ nên tài xế và phụ xe đôi khi nóng nảy. Biện pháp: chấn chỉnh thái độ của nhân viên xe buýt. Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng cho biết thời gian qua toàn ngành đã từng bước thay đổi diện mạo thông qua việc đầu tư đổi mới đoàn phương tiện hiện đại, trang bị thêm các loại tiện nghi cho hành khách. Những điều này đã góp phần làm cho xe buýt ngày càng thân thiện hơn trong mắt người dân thủ đô và cả nước. Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn tình trạng nhiều khách hàng phản ánh về thái độ ứng xử khi tham gia giao thông của một số tài xế hay phục vụ xe, như thu tiền không trả vé, thái độ không tốt, thậm chí hách dịch với hành khách, đặc biệt là những người già. Những hành vi đó không chỉ gây hao hụt doanh thu của xí nghiệp, công ty, làm ảnh hưởng quá trình vận hành của xe buýt mà còn gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng lớn đến hình ảnh xe buýt văn minh, thân thiện mà toàn ngành đang nỗ lực xây dựng. Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt, thu hút hơn nữa người dân sử dụng, tăng sản lượng doanh thu và góp phần giảm ùn tắc tai nạn giao thông, trung tâm đề nghị lãnh đạo xí nghiệp, công ty tham gia hoạt động xe buýt trên địa bàn thành phố tập trung phối hợp triển khai một số việc sau: tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục lực lượng lái xe, nhân viên phục vụ xe buýt về thái độ, hành vi ứng xử đúng mực, ý thức chấp hành về trật tự an toàn giao thông, quy định của ngành trong hoạt động xe buýt và các quy định của pháp luật có liên quan. Xây dựng kế hoạch quyết tâm cùng toàn ngành tạo lên hình ảnh đẹp, văn minh, thân thiện của xe buýt thành phố, góp phần cung cấp cho người dân thành phố dịch vụ xe buýt có chất lượng. Phối hợp chặt chẽ với trung tâm quản lý của xí nghiệp xe buýt để cùng kiểm tra, xử lý và cương quyết loại bỏ ra khỏi hoạt động xe buýt những cá nhân thiếu tu dưỡng rèn luyện để xảy ra vi phạm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh của xe buýt. Các đơn vị vận hành xe buýt đã có khoản nợ lên đến hàng trăm tỷ đồng. Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội chỉ riêng 68 tuyến chưa được thanh toán trong 3 tháng đầu năm. Các doanh nghiệp xe buýt trên địa bàn Hà Nội đang phải đi vay ngân hàng hơn 200 tỷ đồng với lãi suất từ 7 đến 8%. Nếu thành phố và các bộ ngành liên quan không sớm tháo gỡ nguy cơ dừng chạy của nhiều tuyến xe buýt để đảm bảo hoạt động xe buýt thường xuyên, liên tục và không bị gián đoạn, thành phố Hà Nội vẫn đang tiến hành cho các xe buýt này hoạt động bình thường.
Hà Nội hỗ trợ rất nhiều tiền để nâng sức hút của xe buýt. 5 năm qua, diện mạo xe buýt thủ đô đã có sự thay đổi lớn về chất lượng. Mạng lưới tuyến liên tục được hợp lý hóa, mở rộng phục vụ với 127 tuyến buýt, trong đó có 104 tuyến buýt có trợ giá phủ sóng toàn bộ 30 quận huyện thị xã. Kết quả trên, 5 năm trở lại đây, trung bình mỗi năm thành phố phải trợ giá 1.300 tỷ đồng cho xe buýt. Cần phải nói rõ thêm, đây là nguồn tiền thành phố trợ giá cho hành khách chứ không phải để trợ giá cho các doanh nghiệp xe buýt. Trong các giai đoạn sắp tới, thực hiện chủ trương hạn chế phương tiện giao thông cá nhân, xe buýt sẽ còn được quan tâm đầu tư hơn nữa và nguồn trợ giá hàng năm sẽ tiếp tục tăng thêm. Mặc dù diện mạo xe buýt thủ đô được cải thiện đáng kể, song đại diện Transco cũng thừa nhận sức hút của vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt vẫn chưa đạt được như kỳ vọng. Do sự phát triển nở rộ của các loại hình xe công nghệ, Grab, xe ôm với chi phí đi rẻ và cơ động. Sản xuất xe buýt, liên doanh lắp đặt. Bộ Giao thông Vận tải hợp tác với một số tập đoàn sản xuất ô tô uy tín trên thế giới, ví dụ như công ty trách nhiệm hữu hạn liên danh Mark Asia của nước Brazil, Vinabit thuộc tổng công ty ô tô khách Daewoo của Hàn Quốc. Tự lắp đặt. Bithaco, nhà máy sản xuất xe buýt đầu tiên ở Việt Nam. Ngày 8 tháng 12 năm 2017 tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, công ty cổ phần ô tô Chu Lai Trường Hải đã tổ chức khánh thành nhà máy sản xuất xe buýt Thaco. Một trong những tuyến xe buýt này là tuyến xe buýt số 47A bến xe Long Biên, Bát Tràng, Hà Nội. Buýt BRT01 từ bến xe Yên Nghĩa đến bến xe Kim Mã. Nhà sản xuất ô tô của Việt Nam, VinFast. Ngày 20 tháng 10, tập đoàn Vingroup cho biết đã chính thức chạy thử nghiệm xe buýt điện VinFast trên đường nội khu của nhà máy. Như vậy các bạn đã nắm được toàn bộ thông tin của xí nghiệp buýt Hà Nội rồi đó. Các bạn có đánh giá như thế nào về loại phương tiện xe buýt này? Hãy góp ý bằng cách bình luận bên dưới video nhé. Chúc các bạn sức khỏe dồi dào để cùng tìm hiểu thêm nhiều kiến thức mới nhé. Nhớ đăng ký kênh nếu các bạn thấy video của bọn mình hay và nhận những thông báo mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn.